chẩn đoán mình phát hiện ra trên lâm sàng chỉ còn 30% nếu mà mình ước lượng là mình tử thiết bệnh nhân sau khi tử vong với các bệnh nhân khác nhau. Tại vì có nhiều trường hợp có di căn trên não nhưng hoàn toàn là những không có triệu chứng lâm sàng. Et ça va être c'est en augmentation parce qu'avec les progrès dans le traitement du cancer, les patients vivent plus longtemps et donc ils ont plus de chances de développer des métastases cérébrales. Với việc là tuổi thọ của bệnh nhân càng ngày càng tăng thì cái mắc các cái ung thư cũng như các cái bước tiến trong điều trị ung thư toàn thân khác ấy, thì cái tỷ lệ mắc ung thư di căn trên não cũng tăng lên theo. Les métastases cérébrales, c'est un événement tardif dans l'évolution du cancer. Souvent, ils ont déjà des métastases ailleurs, et c'est vraiment vers la partie terminale du cancer que surviennent les métastases cérébrales, dans la majorité des cas. Trong đa số các trường hợp thì khi mà đã có di căn não, chúng ta nói là bệnh nhân đã ở giai đoạn muộn hay là ở giai đoạn cuối của bệnh rồi. Donc, en fait, le pronostic des métastases cérébrales, il est très très mauvais. Mais ça ne veut pas dire que les traitements ne sont pas efficaces. Chúng ta sẽ nói rằng cái di căn não là một cái trường hợp bệnh nhân có tiên lượng xấu, nhưng mà chúng ta không nên nói rằng là chúng ta điều trị sẽ không có hiệu quả gì. Pourquoi? Parce que la majorité des patients, ils vont mourir pas des métastases cérébrales, ils vont mourir de la dissémination du cancer ailleurs. Bởi vì đa số bệnh nhân sau khi có di căn não thì người ta lại không chết vì cái trực tiếp từ cái khối u di căn não này mà lại chết vì các cái khối u nó phát tán lan tràn những cái cơ quan khác. C'est pour ça que c'est pas parce que le pronostic est mauvais qu'il faut pas traiter les métastases cérébrales. L'objectif du traitement des métastases cérébrales, c'est améliorer la qualité de vie, diminuer les symptômes neurologiques. Voilà, c'est ça l'objectif. Như thế thì cái mục đích điều trị trong cái tình huống như này là chúng ta nâng cao cái chất lượng cuộc sống của bệnh nhân lên, thì chúng ta không hướng đến cái đích là chúng ta điều trị trực tiếp vào cái khối u di căn não. Là, vous voyez, il y a 3/4 des patients qui ont des métastases cérébrales, ils ont déjà des métastases ailleurs. Khoảng 3/4 bệnh nhân đã có di căn não thì sẽ có những cái di căn khác ở những cái cơ quan khác. Alors, quels sont les cancers qui sont à l'origine de la plupart des métastases cérébrales? C'est chez les femmes et les hommes, c'est le poumon. Cái khối u hay cho di căn lên trên não nhất cả ở nam và nữ là u phổi. Et chez les femmes, en Occident, ça monte beaucoup parce que les femmes fument plus que dans le passé. Ngày nay cái khối u phổi di căn lên trên não ở cặp nữ càng ngày càng nhiều, bởi vì cái tỷ lệ phụ nữ hút thuốc lá bây giờ nó đã khác so với ngày xưa. En deuxième position, chez les femmes, c'est les cancers du sein. Nguyên nhân thứ hai ở nữ là ung thư vú. Et vous avez, chez l'homme et chez les femmes, les mélanomes qui sont assez rares, mais ils donnent beaucoup de métastases cérébrales. Et il y en a de plus en plus parce que dans les modes de vie, les gens s'exposent plus au soleil. Cái khối u nữa là cái loại u hắc tố. Cái u hắc tố này gặp ở cả nam và nữ, nó chiếm một cái tỷ lệ trên cái thống kê nói chung thì không phải là nhiều, nhưng mà khi đã có melanom thì rất hay di căn lên trên não, và càng ngày cái xu hướng nó cũng sẽ càng tăng lên bởi vì cái lối sống của chúng ta bây giờ sẽ càng ngày càng có xu hướng là tiếp xúc với ánh sáng mặt trời nhiều. Et en Occident, je crois pas que c'est ici, ils vont souvent dans les cabines à ultraviolet pour bronzer. C'est aussi une source de mélanome. Cái tình huống melanom này cũng gặp ở các nước phương Tây khi mà người ta muốn có một cái làn da rám nắng bằng cách là nằm ở trong cái cabin chiếu cái đèn cực tím để làm tăng cái độ đẹp của da. Alors, maintenant, si on regarde quels sont les cancers qui ont la plus grande affinité pour le cerveau, même s'ils sont pas fréquents, moins fréquents que les cancers du poumon, on voit que c'est le mélanome qui aime le plus le cerveau, puisqu'on estime que 70% des mélanomes vont donner des métastases cérébrales. Và từ cái u hắc tố này thì nó chiếm cái tỷ lệ ít trong các cái loại u thôi, nhưng mà khi đã có u hắc tố thì cái tỷ lệ di căn lên trên não là đến 70%, thành ra cái thành phần não là cái vị trí tương đối ưa thích của cái u hắc tố này. Devant les choriocarcinomes, les cancers du poumon. Tiếp đến là u nguyên bào đuôi, sau đó là u phổi. Alors, les symptômes cliniques des métastases, c'est comme toute tumeur cérébrale, hein, c'est l'hypertension intracrânienne, les déficits focaux, les épilepsies, donc il n'y a rien de spécifique.
Et dans 10%, le diagnostic il est fait parce qu'on fait une IRM, le patient n'a rien, mais on fait une IRM dans le bilan d'un cancer. Biểu hiện lâm sàng bao gồm có tăng áp lực nội sọ, rối loạn chức năng hành vi cấp cao, rồi xuất hiện các dây khu trú mới, các cơn động kinh là những biểu hiện hay gặp. Chúng ta cũng có thể gặp trong cái tình huống mình chụp cộng từ toàn thân, bao gồm trong đó là não bộ, trong cái vi năng tầm soát cái di căn của bệnh nhân mặc dù bệnh nhân không có triệu chứng gì. Pour les crises d'épilepsie, les mélanomes donnent beaucoup de crises d'épilepsie parce que ça donne des métastases très corticales et très nombreuses. Riêng về cái triệu chứng động kinh thì mình rất hay gặp trong u hắc tố di căn não, vì u hắc tố di căn não có xu hướng phân bố nhiều ở vùng vỏ. Alors il y a parfois, j'ai dit que 3/4 des patients on découvre alors que le cancer est déjà connu, il y a des métastases, mais dans 20% des cas, c'est la métastase cérébrale qui fait découvrir le cancer. Trong hầu hết trường hợp là bệnh nhân đã hoặc là đã biết cái khối u trước đấy, sau đấy thì mới có cái triệu chứng của di căn lên trên não. Nhưng mà trong khoảng 20% trường hợp thì ung thư cái khối di căn lên trên não này là dấu hiệu đầu tiên của việc mà chúng ta tìm ra cái khối u ở vị trí khác. Et quand la métastase fait découvrir le cancer, c'est très très souvent le poumon, parce que le poumon est relié directement au cerveau par la vascularisation, puisque les métastases se disséminent par voie hématogène. Cái khối u phổi khi mà mình tình cờ phát hiện ra một cái khối u ở trên não có tính chất của di căn thì cái khối u đầu tiên cần phải tìm đó là khối u phổi. Cái khối u phổi nó hay cho di căn lên trên não theo cái đường mạch máu do có cái mối liên hệ rất là gần gũi trong cái hệ thống tuần hoàn từ phổi lên trên não. En théorie, tous les autres cancers, autres que poumon, avant d'arriver au cerveau, ils doivent passer par le filtre pulmonaire. Donc en théorie, quand on a des métastases cérébrales d'autres cancers, ils ont aussi des métastases pulmonaires. Nhưng về mặt lý thuyết thì những cái khối u khác thì cái tỷ lệ di căn lên trên não nó sẽ ít hơn, vì sau khi nó di chuyển qua đường máu thì nó phải qua cái hệ thống lưới lọc của phổi, thì từ đó thì nó mới vượt qua được cái phổi thì nó mới đi lên trên não. Thế thì cái u thành ra cái khối u ở trên phổi thì nó hay cho di căn não, còn cái khối u khác thì nó sẽ cho di căn phổi trước. Alors, quand on a une suspicion de métastase cérébrale, quel bilan il faut faire? Donc en fait, il faut rechercher le cancer primitif. Donc il y a un examen du scanner thoraco-abdominopelvien. Il faut faire un examen de la peau pour le mélanome. Toujours faire une sérologie VIH, surtout si le sujet est jeune. Et puis après, le PET scan, les marqueurs et le ponction lombaire, mais ça c'est au cas par cas. C'est pas une recommandation. Le PET scan un peu plus, mais les marqueurs et la ponction lombaire, c'est pas systématique. C'est des cas par cas. Cái kỹ năng mà chúng ta cần làm khi mà đã có di căn lên trên não thì mà chưa phát hiện được khối u ở vị trí khác thì nó bao gồm có X-quang, rồi chụp các vị trí toàn thân, khám da liễu để tìm u hắc tố, xét nghiệm HIV đặc biệt là bệnh nhân trẻ tuổi, chụp PET rồi tìm các ung thư máu. Trong thì đó tùy cần được thảo luận ở từng ca một thôi. Et si on ne trouve rien, ben il faut quand même avoir la preuve que c'est une métastase cérébrale et aller vers la biopsie ou la chirurgie. Nếu mà các xét nghiệm âm tính, ta sẽ hướng đến cái vấn đề sinh tiết hoặc là cắt bỏ. Alors, ça c'est la discussion, quand est-ce qu'on fait une chirurgie, quand est-ce qu'on fait une biopsie. Donc déjà on fait une chirurgie, on fait, quand il y a un doute diagnostic, quand on fait on a besoin d'une preuve en fait pathologique qu'on ait une métastase, parce qu'on a des patients par exemple qui ont un cancer et qui ont une lésion cérébrale. Donc on pense tout de suite à une métastase et parfois on peut ne pas faire de biopsie. On fait une biopsie s'il y a un contexte que ça puisse être autre chose. Donc soit parce qu'il y a un contexte infectieux, la fièvre, soit parce que le patient est immunodéprimé, donc on peut faire un lympho par exemple pour faire une infection, soit parce qu'il y a un délai très important entre le cancer qui était guéri il y a plusieurs années et l'apparition de cette lésion. Chúng ta đặt ra những vấn đề sinh thiết hoặc là phẫu thuật lấy u trong những cái tình huống mà chẩn đoán không rõ ràng, không điển hình. Thế còn khi mà chẩn đoán nó điển hình rồi, tức bệnh nhân đã phát hiện cái khối u ở trong ổ bụng, thì sau đấy thì trong cái mối liên hệ thời gian có cái tổn thương ở trên não gợi ý ung thư di căn, nó không nhất thiết phải sinh thiết tổn thương não để chẩn đoán nữa. Chúng ta cần phải sinh thiết trong cái tình huống là bệnh nhân bị suy giảm miễn dịch, trong cái bối cảnh có tổn thương não, bệnh nhân kèm theo sốt và biểu hiện của nhiễm trùng, tức là tổn thương não cần đặt ra các chẩn đoán phân biệt với bệnh lý nhiễm trùng ở thần kinh trung ương,
hoặc là bệnh nhân đã có cái khối u từ lâu, nhiều năm đã điều trị khỏi, sau đó xuất hiện là cái tổn thương ở trên não, chúng ta chưa rõ bản chất, chưa biết là khối u nó tái phát hay là di căn, thì lúc đây chúng ta có thể đặt ra vấn đề sinh thiết. Il y a deux indications, il faut aller tout de suite à la chirurgie, c'est les grosses lésions, ou quand il y a une hydrocéphalie avec une métastase qui bloque la circulation du liquide sphérachidien. Dans ce cas-là, il faut tout de suite retirer la masse parce que c'est une urgence. Với những cái trường hợp mà triệu chứng lâm sàng nặng với các cái khối u lớn có nhiều huyết khối gây ra tăng áp lực nội sọ, hoặc là cái khối u ở những cái vị trí làm tắc nghẽn dẫn lưu thông của não tủy dẫn đến não tủy để tắc nghẽn, thì cái việc phẫu thuật thì cần phải được tiến hành sớm để lấy cái để làm giảm áp lực nội sọ là chính. Alors, la présentation radiologique des métastases, elle peut parfois être plus particulière à certains cancers. Par exemple, il y a souvent des lésions uniques dans certains cancers qui sont rétropéritonéales ou colorectales. Donc ça peut être rein, côlon, ça c'est gynécologique ou pelvien. C'est souvent des métastases uniques, plus souvent que des métastases multiples. Một vài cái hình thái tổn thương di căn ở trên não có thể gợi ý cái nguồn gốc xuất xứ ban đầu của khối u tiến phát. Ví dụ như tổn thương đơn độc bắt thuốc dạng viền thì nó gợi ý cái khối u xuất phát ở sau phúc mạc, ví dụ như là u thận, hoặc u xuất phát từ ống tiêu hóa, ví dụ như là u đại tràng, hay là u xuất phát từ hệ thống tiết niệu sinh dục. Les métastases multiples, c'est souvent poumon, sein, mélanome. Những cái tổn thương nhiều ổ ở trên não sát với vùng vỏ thì chúng ta nó là đặc trưng cho ung thư phổi di căn lên trên não, rồi ung thư da, ung thư vú. Et vous avez des métastases hémorragiques, là. C'est souvent le mélanome, le cancer du rein, la thyroïde. Je crois qu'il y a aussi le choriocarcinome. Những cái khối u mà có chảy máu ở trong u ấy, thì chúng ta gặp ở trong ung thư da, ung thư thận, ung thư nguyên bào nuôi và ung thư tuyến giáp. Et il y a des métastases qui aiment bien la dure mère, qui donnent des aspects un peu de méningiome. C'est souvent les cancers hormonodépendants comme la prostate et le cancer du sein. Các cái khối u mà phụ thuộc vào nội tiết, ví dụ như là ung thư tiền liệt tuyến, ung thư tuyến vú, thì nó có thể cho cái hình ảnh di căn màng não rất giống với lại u màng não. Alors voilà, c'est le diagnostic différentiel et on voit ce que disait le collègue, dans les patients qui nous ont été adressés pour des métastases cérébrales, en fait c'était pas. Il y a des gliomes, on peut avoir des glioblastomes multifocaux, c'est dans 5% des cas, ça existe. On a des lymphomes, on a vu déjà. Ici on a une tuberculose, ici on a un abcès, ici on a un ADEM, et puis voilà, là c'est une cystosarcose, comme monsieur, un accès. Voilà, il faut toujours faire attention. Si quelqu'un a un cancer et qu'il a des lésions cérébrales, il ne faut pas dire tout de suite que c'est des métastases. Il faut toujours penser que ça peut être autre chose, et après voilà, faire le bilan nécessaire. Mais si le cancer est évolutif avec des métastases partout déjà, et qu'il a ça, généralement on considère que c'est des métastases cérébrales. Đây là các cái hình ảnh chẩn đoán phân biệt chính của cái khối u di căn lên trên não, bao gồm có u thần kinh đệm. Thì cái hình đầu tiên bên trái, hình trên vùng bên trái là cái trường hợp bệnh nhân bị u thần kinh đệm ác tính bậc 4 nhưng mà lại là đau ổ. Thì những cái kiểu mà u thần kinh đệm ác tính đau ổ như này nó chỉ chiếm khoảng 5% các cái khối u thần kinh đệm ác tính. Thế lại thứ hai là u lympho giống như trong slide trước mình đã học. Thứ ba là cái củ lao ở trong não, thứ tư là áp xe não, rồi viêm não thủy cấp tính giải rác và ấu trùng sáng dây lợn. Đây là những cái chẩn đoán phân biệt chính. Thì nếu mà mình có một cái bệnh nhân bị ung thư thận chẳng hạn, sau đấy chụp phim lên thấy cái tổn thương kiểu như này thì cũng chưa vội kết luận ngay là đã di căn từ thận lên trên não, mà cũng bình tĩnh để làm các kỹ năng trước. Nhưng ngược lại, nếu cứ cùng với bệnh nhân ung thư thận đấy mà đã ở giai đoạn muộn, đã di căn lan tràn khắp mọi nơi rồi, và chúng ta chụp phim phát hiện cái tổn thương ở trên não này thì có nhiều khả năng là thì đó là cái di căn lên trên não của mình. Si là pour ceux qui avaient eu le cours là pour l'ADEM, c'est la prise de contraste en C là, qui est très évocatrice, hein. C'est pas complètement circulaire. Cái vòng ở trong cái ADEM các bạn thấy cái vòng nó chỉ vào cái dấu hiệu là open C, cái dấu hiệu chữ C mở. Alors le pronostic est très mauvais, hein. Si on fait rien, c'est 1 mois. Si on traite, ça va 2 à 7 mois en moyenne. C'est mieux ça va jusqu'à 15 mois dans les poumons, voire 25 mois dans le cancer du sein. Mais encore une fois, ça ne veut pas dire que les traitements ne sont pas efficaces.
Ça veut dire que les malades, ils ont une maladie cancéreuse évoluée et beaucoup vont mourir non pas des métastases cérébrales, mais de l'atteinte multi-organe. Bệnh nhân có cái tiên lượng xấu như trong cái tình huống này các bạn thấy là không điều trị sống thêm được khoảng 1 tháng, điều trị thì sống thêm khoảng 2 đến 7 tháng, và đối với u phổi có thể từ 2 đến 15 tháng, thì u vú từ 2 đến 25 tháng. Cái thời gian sống thêm ngắn này không có nghĩa là việc điều trị của chúng ta không kết quả, vì trong đa số các trường hợp này là bệnh nhân chết không phải là trực tiếp từ những khối u di căn trên não, mà bệnh nhân thường hay chết do cái di căn đến các cái tạng khác. Nên là cái việc mà mình điều trị đây mới có ý nghĩa cho bệnh nhân. Les causes de décès de ces malades, c'est 1/3 le cerveau, et 2/3 du reste. Đấy, cái nguyên nhân tử vong do di căn thần kinh chỉ chiếm 1/3 thôi, còn cái nguyên nhân tử vong do di căn toàn thân chiếm đến 2/3 trường hợp. Le facteur pronostic, donc c'est l'âge, l'état fonctionnel, le type de cancer et les anomalies moléculaires, parce que maintenant il y a des thérapies ciblées. Donc le cancer du sein et du poumon, ils ont des thérapies ciblées, c'est pour ça qu'ils ont des survies plus longues que la moyenne des autres cancers. Le nombre, la dissémination du cancer à d'autres organes et le nombre de métastases. C'est ça qui détermine le pronostic. Các yếu tố tiên lượng phụ thuộc vào tuổi bệnh nhân, các dấu hiệu sinh tồn, phân loại mô học và phân tử. Thì cái phân loại mô học phân tử này liên quan đến điều trị đích. Các bạn thấy là hiện nay cái hai cái ung thư hay được sử dụng phương pháp điều trị đích là ung thư vú và ung thư phổi đã có các phương pháp điều trị đích đặc hiệu. Thì do đó cái tiên lượng của người ta sẽ khá hơn. Người đã có cái di căn toàn thân hay chưa, số lượng cái ổ di căn, cái yếu tố tiên lượng này. Alors, le style du traitement, je vais parler du traitement, j'ai déjà dit, c'est améliorer la survie si on peut, mais c'est surtout améliorer la qualité de vie. Mục đích điều trị là kéo dài thời gian sống và cải thiện chất lượng cuộc sống của bệnh nhân một cách duy trì các chức năng thần kinh. Alors, qu'est-ce qu'on a comme traitement? Alors déjà, le traitement symptomatique, c'est le traitement contre l'épilepsie. Et on donne des traitements antiépileptiques que si les patients ont eu des crises. On ne donne pas de traitement antiépileptique préventif s'il n'y a pas eu de crise. Et premièrement, ça entraîne des effets secondaires et ça interagit avec les chimiothérapies, par exemple. Điều trị triệu chứng là mình chỉ đặt ra nếu bệnh nhân có triệu chứng, ví dụ như bệnh nhân có cơn động kinh thì mình sử dụng thuốc kháng động kinh, mình không dùng nó một cách thường quy để điều trị dự phòng. Các cái thuốc chống động kinh nếu mà mình cho một cách thường quy, nó có thể một là gây ra tác dụng phụ, hai là nó tương tác với các cái hóa trị đang dùng để chữa ung thư bệnh nhân. Les traitements spécifiques, c'est la chirurgie, la radiothérapie, les chimios et les thérapies ciblées. Donc je vais aller un peu plus vite. Un mot sur les corticoïdes aussi. Il ne faut pas utiliser les corticoïdes systématiquement quand on a un œdème à l'IRM. On utilise les corticoïdes que s'il y a un symptôme, si le patient a mal à la tête ou s'il a un déficit. Parce que si le patient n'a rien et qu'il a simplement un œdème, il vaut mieux éviter les corticoïdes qui ont des effets secondaires au long cours. Liệu các corticoid thì dành cho những tình huống bệnh nhân có phù não nhưng phải có biểu hiện lâm sàng, ví dụ như là đau đầu hay là tăng mức nội sọ trên lâm sàng. Nếu trên lâm sàng, nếu mà bệnh nhân không có những cái triệu chứng đó mà chỉ có cái phù quanh tổn thương thôi thì chúng ta có thể không sử dụng corticoid để tránh cái tác dụng phụ dài hạn. Alors la radiothérapie, il y a deux techniques. Il y a la radiothérapie cérébrale de tout le cerveau, la classique, et vous avez ce qu'on appelle la radiochirurgie ou la radiothérapie stéréotaxique. Donc les deux sont des traitements efficaces. Simplement, quand on fait une radiothérapie de tout l'encéphale, le risque c'est la neurotoxicité, c'est d'avoir une leucoencéphalopathie radique si le patient vit longtemps. L'intérêt de la radiochirurgie, c'est un traitement très focal, très efficace sur des petites lésions. Et lui, le risque de complications de la radiothérapie, c'est pas la leucoencéphalopathie radique, c'est la radionécrose des petites lésions. Hai phương pháp xạ trị được áp dụng cho ung thư di căn não là xạ trị não trên diện rộng và phương pháp xạ trị khu trú dưới định vị hay là gọi là xạ phẫu. Thì phương pháp xạ trị diện rộng thì lúc nãy chúng ta đã biết được các cái tác dụng phụ, trong đó chủ yếu là bệnh não chất trắng sau xạ trị gây ra sa sút trí tuệ và tàn phế sau vài năm. Cái này có cái đáp ứng tương đối tốt nhưng tác dụng phụ thì rất đáng kể. Thứ hai là xạ phẫu, chúng ta có thể dùng lặp đi lặp lại một vài lần có kết quả tốt, khu trú vào cái khối u mà chúng ta tác động, ít tác dụng phụ. Tuy nhiên cái nguy cơ ở đây là xuất hiện các cái tổn thương mới và xuất hiện hoại tử sau xạ trị.
Et l'autre particularité de la radiothérapie stéréotaxique, la radiochirurgie ou la MANAF, c'est la même chose, c'est que ça marche même dans les tumeurs radiorésistantes. Cái điểm đặc biệt của dùng rau gamma 2 tức là xạ phẫu đây là các cái ngay cả với các cái u mà nó kháng với xạ trị thông thường thì nó vẫn có thể có đáp ứng với lại xạ phẫu. Alors voilà un exemple, là c'est une radiothérapie de l'encéphalite auto classique, parce que le malade il a plein de métastases, il y en a trop pour faire de la radiothérapie stéréotaxique. On est obligé de faire une radiothérapie de tout l'encéphale. Le protocole classique c'est 30 degrés en 10 séances. L'inconvénient c'est que si le patient il répond bien et qu'il vit longtemps, il risque de développer une démence radique. Đây là cái ví dụ bệnh nhân có di căn nhiều ở trên não, người ta dùng phương pháp xạ trị vào não thì các đáp ứng về cái khối u rất là tốt, nhưng sau đó bệnh nhân xuất hiện với bệnh máu chết trắng sau xạ trị. Donc les tumeurs qui sont les plus sensibles aux rayons, le classique c'est les cancers du poumon à petites cellules, le cancer du sein et le cariocarcinome. Các cái khối u có đáp ứng tốt là các cái u phổi, u vú, các u đại tràng, thận, ung thư gan thì ít có đáp ứng. Par contre, ça ne marche pas bien sur les cancers radiorésistants comme côlon, rein et mélanome. Ung thư đại tràng, ung thư thận, ung thư gan thì sẽ kháng trị phương pháp này. Donc l'autre technique, c'est la radiochirurgie avec, ça peut être sous forme de gamma knife, donc on met la tête dans un casque avec des trous, et 400 trous, comme un saladier, et tous les faisceaux, ils convergent sur la zone qu'on veut traiter. Mais il faut que la zone elle soit moins de 3 cm, parce que ça va entraîner une radionécrose, et il ne faut pas que ça détruise trop de tissu nerveux. Cái phương pháp dùng dao gamma 2 này thì giới hạn cho những cái khối u kích thước dưới 3 phân và cái số lượng ổ nó dưới từ 5 đến 10 thì bệnh nhân sẽ đeo một cái mũ không có lỗ, sau đấy thì các cái tia xạ bằng cô ban phóng xạ nó sẽ tập trung vào một cái điểm, nguy cơ là gây ra hoại tử. Alors après, ce qui est pratique, c'est que ça peut être une seule séance, alors que la radiothérapie classique, c'est au moins 2 semaines ou 3 semaines. Là, c'est une seule séance ou 2 séances, donc c'est plus pratique pour les malades. Et puis surtout, ça évite, comme il y a 400 faisceaux, ça évite de traverser le cerveau normal et ça limite le risque de complications radiques au long terme. Phương pháp này có tính ứng dụng cao hơn và thận cho bệnh nhân hơn vì thường sử dụng 1 đến 2 lần. Tia nó tập trung thành ra là để tránh được cái biến chứng bệnh não chết trắng sau xạ trị. Alors, ici on a un exemple d'une métastase traitée par gamma knife et voilà, après 6 mois, la métastase est partie. Et quand vous regardez les grandes études de la littérature, on arrive à contrôler presque 80% des petites métastases grâce à cette technique. Đây là cái nghiên cứu trên số lượng lớn và cái đáp ứng điều trị rất là tốt sau 1 năm chụp lại phim xạ phẫu 15% thì các cái khối di căn nhỏ. Si vous regardez les périodes de survie, elles sont courtes, font 10 mois, 11 mois, mais ce n'est pas parce que le traitement n'est pas efficace et qu'ils meurent de leur cancer disséminé. Nhưng mà cái thời gian sống thêm bệnh nhân vẫn rất là ngắn. Còn thế một bên là cái tỷ lệ đáp ứng với lại xạ phẫu gamma 2 rất là tốt, nhưng cái thời gian sống thêm ngắn chủ yếu là bệnh nhân tử vong do di căn ở các cơ quan khác. Et le taux de 80%, c'est même des tumeurs qui sont radiorésistantes, donc comme le mélanome, le rein, ça marche bien. Phương pháp này đặc biệt là sẽ có thể áp dụng cho những cái phương pháp kháng trị với xạ trị thông thường, ví dụ như là ung thư não di căn từ da hoặc ung thư não di căn từ thận. Alors, ce qui peut arriver, c'est l'apparition d'une radionécrose. Parce que comme on donne une très forte dose en une séance, là vous avez 2 métastases qui ont été traitées par 2 séances de radiochirurgie. Et là, c'est 1 an plus tard, on voit réapparaître les prises de contraste. Donc là, on peut dire que c'est une récidive. Mais en fait, ils ont fait ici une perfusion, ils ont fait un PET scan, et il n'y a pas de signe de récidive, donc c'est une radionécrose. Et soit ça part tout seul, soit on donne des corticoïdes, et voilà, mais c'est pas une récidive. Sau xạ trị thì cái biến chứng mà hay gặp đó là hoại tử sau xạ trị. Các bạn thấy bệnh nhân có 2 cái nốt di căn não và được dùng gamma 2. Sau gamma 2 thì thấy xuất hiện 2 cái tổn thương mới, bắt thuốc dạng viền, nghi ngờ là xuất hiện thêm cái tổn thương di căn mới. Nhưng mà chụp phim cộng từ tưới máu và chụp phim PET ở não thì 2 cái tổn thương này hoàn toàn không có tính chất của ung thư di căn, mà nó là một cái hoại tử sau xạ trị.
Tình huống này thì hoặc là chúng ta chỉ theo dõi bệnh nhân hoặc là chúng ta cho corticoid. Ça c'était, oui, quand on a une lésion unique comme celle-là, on a le choix, hein, est-ce qu'on opère ou est-ce qu'on fait une radiochirurgie? Les deux sont possibles, il n'y a pas eu d'étude qui a permis de comparer si l'un est plus efficace que l'autre. Nếu mà di căn đơn đổ thì mình cũng chưa có nghiên cứu nào so sánh hiệu quả của việc phẫu thuật so với lại xạ phẫu. Alors après, la deuxième question, c'est une fois qu'on a opéré ou traité, est-ce qu'il faut faire une radiothérapie complémentaire ou non? Donc il y a les avantages, les inconvénients. En fait, les inconvénients, c'est, comme je l'ai dit, c'est les complications neurotoxiques. Donc de moins en moins, on fait des radiothérapies complémentaires. Câu hỏi thứ hai là liệu mình có dùng xạ trị bổ trợ sau phẫu thuật hay không? Thì càng ngày người ta càng ít dùng xạ trị sau bổ trợ sau phẫu thuật do để tránh các tác dụng phụ. Ça, c'est des études qui montrent ça. Et puis, voilà, donc par exemple, cet exemple, un patient qui a 2 métastases, on peut décider, pour ces deux-là, on va faire de la radio, du gamma knife sur les deux, parce que c'est des petites lésions. Puis pour celle-là, le patient il a une grosse lésion cérébrale, on peut décider de l'opérer. Il a 2 petites dans le cervelet, on peut décider là, de faire du gamma knife. Donc on peut combiner les traitements. Đây là các cái ví dụ để lựa chọn điều trị của bệnh nhân. Những cái tổn thương nhỏ như cái hình ở phía bên trên thì và nằm tương đối sâu, có thể dùng phương pháp xạ phẫu để điều trị. Nếu còn cái tổn thương lớn ở phía bên dưới thì ở bên hình bên phải thì cái tổn thương ở phía bán tổ đại não thì chúng ta dùng phẫu thuật. Nếu còn cái phương pháp ở dưới lều thì dùng xạ phẫu dùng kích thước nhỏ. Les chimiothérapies, il faut choisir les chimiothérapies. Il y a des cancers qui sont très chimiosensibles, comme les cancers du petite cellule, du poumon, les séminomes, les choriocarcinomes et le sein. Il faut utiliser des agents qui passent la barrière hématocérébrale pour avoir des bonnes réponses comme celle-là. Một số cái khối ung thư thì có đáp ứng tốt với lại hóa trị, ví dụ như là ung thư phổi tế bào nhỏ, ung thư tế bào mầm hay là ung thư tế bào ung thư tế bào nuôi. Chúng ta cần lựa chọn các cái tác nhân mà nó có thể vượt qua thẳng vào máu não để tác dụng tốt trong cái tình huống này. Ça c'est des agents de chimiothérapie. Et puis on arrive aux thérapies ciblées. Maintenant il y a des cancers qui ont des thérapies ciblées. Alors c'est pas anti-IDH, c'est pour les gliomes, mais les cancers du poumon et les récepteurs AEGF, les cancers du sein et les mutations du gène R2, les mélanomes et les mutations du gène BRAF. Il y a des thérapies ciblées qui marchent très bien pour ces cancers qui ont des mutations comme celle-là. Đây là một số cái ví dụ về phương pháp điều trị đích dành cho những cái trường hợp có đột biến gen, ví dụ như là ung thư phổi với đột biến gen EGF, đột biến ung thư vú với đột biến HR2, ung não với đột biến gen BRAF, có đáp ứng tốt với lại các phương pháp điều trị đích. Par exemple, l'erlotinib, il marche bien là pour cette métastase d'un cancer du poumon qui a une mutation REGF. Vous avez une réponse. Đây là cái ví dụ điều trị với lại erlotinib là thuốc kháng đột biến EGF thì các bạn thấy sau khi điều trị thì hiệu quả tương đối tốt. Et ça, c'est une représentation, c'est des mélanomes qui ont des mutations BRAF traitées par un médicament qui s'appelle dabrafenib. Et ça, c'est toutes les métastases. Et quand elles diminuent de taille, c'est des barres vers le bas. Donc celles-là, elles ont complètement disparu. Puis là, c'est des diminutions de 10%, 20%, 30%, 50%. Et ça, c'est celle qui résiste. Vous voyez qu'avec le dabrafenib dans les métastases de mélanome BRAF, on va dire 80% des patients répondent au traitement. Khoảng 80% bệnh nhân ung thư da có cái đột biến BRAF này có đáp ứng tốt với thuốc điều trị đích tên là dabrafenib. Cái mũi tên, các cái cột có hình nâu mũi tên đi xuống phía dưới thể hiện sự giảm kích thước của khối u theo thời gian. Thì các bạn thấy rằng về sau thì việc cho cái thuốc điều trị đích là làm giảm kích thước rất là đáng kể. Voilà, et maintenant il y a aussi l'immunothérapie. Et vous voyez qu'il y a beaucoup d'essais dans les mélanomes, les cancers du poumon. Là, vous avez des taux de réponse avec l'immunothérapie, ça va de 16 à 33%. Et quand vous faites des combinaisons de plusieurs immunothérapies, vous montez jusqu'à 50%. Donc vous avez vraiment encore de nouveaux traitements qui améliorent le pronostic de ces métastases.
các cái khối u di căn não mà có đáp ứng tốt với điều trị tế bào, điều trị tích ở đây là cái u tế bào ung thư phổi thì tế bào là không nhỏ, là u melanom. Thì nếu mà đơn trị liệu hiệu quả nó khoảng 16 đến 25%. Thế còn nếu mà mình phối hợp nhiều cái phương pháp điều trị tích thì có thể nâng cái hiệu quả lên đến 46 đến 55%. Les immunothérapies, c'est des inhibiteurs de checkpoint, pembrolizumab, nivolumab. Có những cái điểm ức chế, điểm kích hoạt miễn dịch như pembrolizumab nó có hiệu quả. Voilà, pour terminer, donc c'est pareil, quand on discute des traitements, c'est toujours pluridisciplinaire avec les chirurgiens, les radiothérapeutes, les pathologistes, les neurologues, et on discute tous ces critères. Là, c'est plus compliqué puisqu'il y a l'immunothérapie cérébrale, mais aussi le cancer général. Donc, il y a des traitements qui marchent sur les deux, il y a des traitements qui doivent être faits que pour le cerveau. Donc, il faut qu'on discute tous les traitements en comité pluridisciplinaire pour faire le bon choix. Kết luận lại thì luôn luôn thực hiện cái việc lựa chọn điều trị cho bệnh nhân trong cái cuộc kiểm tra chuyên khoa, các bác sĩ chuyên khoa thần kinh, các bác sĩ chuyên khoa ung thư, nhà phẫu thuật, bác sĩ chuyên về xạ trị, căn cứ trên những cái dữ liệu về tình trạng toàn thân, khả năng phẫu thuật, khả năng xạ phẫu và cái khả năng điều trị xạ trị toàn não và đưa ra cái phương pháp điều trị tiếp ở bệnh nhân. Voilà. Est-ce qu'il y a des questions? Chúng ta có câu hỏi gì không?